Zombie là một đề tài bất tận và là thứ đẻ ra tiền cho ngành công nghiệp giải trí trong bao nhiêu thập kỷ qua, trong đó có ngành công nghiệp game. Thường thì người ta nhắc đến cái thây ma, zombie thì chúng ta thường liên tưởng tới sinh vật vô hồn, chỉ biết ăn thịt người, cơ thể lúc nào cũng thối rữa, đầy máu me và tởm lợm. Thứ thường trực được đem ra làm bia tập bắn trong bất kỳ tựa game nào, kể cả hành động hay kinh dị. Nhưng ít ai để ý rằng trước khi trở thành zombie thì họ cũng từng là con người, cũng như có vài nhân vật mang số phận rất đáng thương và bất đắc dĩ bị biến thành xác sống theo cái cách mà họ không mong muốn nhất. Nhân dịp trong mùa toàn dân bị cách ly vì Covid, Mọt Tươi tổng hợp lại một số nhân vật zombie có số phận khá là nghiệt ngã mà theo cách nói của dân gian là chó cắn áo rách. Xin lưu ý, các nhân vật được tổng hợp chủ yếu để giải trí và gây cười trong thời gian anh em chúng ta đang bị cách ly. Vì đại hiệp nào cảm thấy không nghiêm túc đã thì cứ bỏ qua video này đi nha. Marvin Branagh, Resident Evil 2 Remake. Đầu tiên tôi xin phép liệt kê cảnh sát viên Marvin vào cái danh sách anh hùng yếu mạng nhất trong Resident Evil. Vì trước khi các nhân vật chính mò được tới thành phố thì ông ta là người giữ cho cái sở cảnh sát Raccoon đủ an toàn để thành nơi trú ẩn tạm thời, cũng như chống lại một về sát sống điên cuồng tràn từ bên ngoài vào. Và nếu ai chơi Resident Evil Outbreak thì hẳn sẽ biết Marvin đã giúp những người sống sót thoát ra khỏi thành phố, nhưng bản thân ông ta thì chọn ở lại để chờ đợi. Về tiểu sử của Marvin thì cũng không có quá nhiều thông tin đâu, chỉ biết rằng ông ta sinh năm 1959. Marvin là một người rất tận tụy với công việc và chăm lo cho các đồng nghiệp của mình nên luôn được đồng nghiệp kính nể. Tuy nhiên, vì tính cách này mà khi đại dịch zombie bùng phát thì ông là người hy sinh ở lại để cho những đồng đội của mình được thoát ra. Số phận của Marvin sau đó cũng đúng nghĩa đen như chó mực. Khi đồng đội của ông ta, người thì trở thành thịt băm viên, còn số khác thì bị zombie là món tái nằm gầu gân ngay tại chỗ. Một phần nữa là do Marvin đã khóa sạch hết các cánh cửa trong sở cảnh sát. Thành ra về sau người chơi sẽ vừa chơi vừa chứa thề, không có thằng nào mà nó làm ra cái trò ngu người này nữa. Cuối cùng thì trong tất cả các phần Resident Evil, cả gốc lẫn remake thì Marvin đều bị nhiễm virus. Hopefully you'll be able to find a way out of this station. That officer you met earlier, Elliot. He thought this secret passageway might do the trick. Sau khi biến đổi, nếu không bị game thủ tiện tay xử lý thì ông ta cũng lang thang chờ đợi những giây phút cuối cùng của thành phố trong đơn độc. Mà đa phần thì các game thủ thường chọn cách thức xử lý Marvin ngay giờ luôn cho nó đỡ lằng nhằng. Điều an ủi nhất của Marvin có lẽ là đã giúp được Leon hay Claire và hai nhân vật nữa là nữ cảnh sát Rita Phillips và đồng nghiệp nam Kevin Raymond trong phần Resident Evil Outbreak thoát ra khỏi sở cảnh sát. Sau đó đóng vai người hùng hy sinh ở lại để không làm gánh nặng. Nhưng để tăng phần kịch tính cho game thì Capcom lại cố ý cho người chơi quay trở về trong Resident Evil 2 Remake chỉ để thấy rằng Marvin đã biến thành zombie. Marvin. Oh no. Mọi việc sẽ khá là cảm động nếu như game không đặt ra một cái trophy yêu cầu phải xử lý nốt Marvin. Thành ra xin chia buồn với Marvin khi mà bọn ranh con hôi sữa mà ông vừa giúp hết mình lúc gần hấp hối, cũng như là cho bọn nó đồ chơi để sinh tồn. Ở đây cụ thể là con dao sẽ quay sang rút súng bắn nát bét cái đầu của ông để lấy thành tích cho người đang điều khiển nó. Thành thật chia buồn với ông cảnh sát dũng cảm tới phút cuối nha. Thế nhưng mà giúp đỡ cứu mạng mấy cô cậu kia để rồi bị chính tụi nó giã nát cái đầu thì cũng có chút gì đó thôn thốn như hơi nhỏ nhỏ rồi. Ôi, đừng có đến đây nha Marvin. Này thì đến này, này thì đến này, này thì đến này. Thật đáng thương cho Marvin, vì nếu ai đã chơi luôn phần Resident Evil 3 Remake thì sẽ thấy có lẽ đời của Marvin sẽ không đến nỗi khốn khổ và bị bắn nát gáo nếu như ông không chần chừ khi hạ gục mục tiêu là nhân vật Brad Vickers khi đã bị biến đổi để anh chàng này cắn cho một phát vào mình. Như các bạn cũng biết, khi bị cắn thì cái kết sẽ là gì rồi đấy.
Cho những đại hiệp nào chưa biết về Brad Rickers thì đây là nhân vật ăn tàn phá hại bậc nhất cái dòng game Resident Evil. Anh ta chính là viên phi công ở phiên bản Resident Evil đầu tiên khi đội Stars Alpha vừa đáp xuống khu vực núi Arklay và bị tấn công bởi đám quái thì Brad không chần chừ mà lái máy bay chạy luôn, bỏ lại đồng đội đang ngơ ngác chửi câu what the hell ở trong lòng. Nếu mà nói theo một nghĩa tích cực nào đó thì nếu không nhờ hành động này thì Chris và Jill sẽ không bắt đầu chuyến phiêu lưu chém giết zombie không hồi kết của mình nhé. The Bride Witch Left 4 Dead. Hẳn ai đã chơi qua Left 4 Dead thì đều hiểu Witch là một trong số những loài zombie gây ám ảnh nhất mọi thời đại. Đó là nỗi kinh hoàng cho bất cứ người chơi nào chơi Left 4 Dead, với tiếng khóc nỉ non của nó có thể khiến bất kỳ ai tè ra quần ở trong đêm mịt mù. Nếu ai may mắn bị nó dòm qua thì có khả năng sẽ bị nó xử lý trong vòng một nốt nhạc. Xét một cách tích cực thì Witch cũng chỉ đứng yên một chỗ và không hại ai nếu như không có thằng ngu nào đó tiến lại gần. Có một phiên bản The Witch là The Bride Witch trong hình hài cô dâu trong Left 4 Dead có một quá khứ khá là bi kịch trước khi biến thành zombie. Trong màn chơi The Passing, 4 nhân vật chính sẽ cắt ngang qua một cái đám cưới với một con witch mặc váy áo cô dâu đang ngồi khóc buồn bã giữa bục. Có thể nhận ra rằng ngày cưới của cô gái này đã bị hủy hoại bởi một đợt cúm xanh. Nó biến tất cả những người thân bạn bè xung quanh của cô thành zombie, còn cô dâu thì bị biến thành witch. Con witch này nó vẫn ngồi đó chờ đợi chú rể của mình trong vô vọng, với tiếng khóc nỉ non giữa một đống thân thích đã hóa thành zombie hết sạch. Nếu đây là một câu chuyện ngoài đời thật thì chắc hẳn nó sẽ lấy đi nước mắt của rất nhiều người, trong đó có cả một tôi. Bởi còn gì bi kịch hơn khi ngày hạnh phúc nhất của người con gái lại bỗng chốc hóa thành thảm họa, và mọi người cô yêu quý nhất đều trở thành lũ nhũng não thịt thà thối rữa. Thế nhưng trong game thể quên cung mẹ nó sự đồng cảm mới đi, bởi trước khi kịp rơi nước mắt thì bạn sẽ nhận ra con witch này chắn cụ nó ngang đường và bất kỳ tiếng động nào cũng khiến nó tỉnh mộng, sau đó lao với vận tốc 60 km/h vào để tiễn người chơi về với đất mẹ. Mà thật ra không đánh con quái vật này thì cũng không xong, vì đâu còn đường nào khác để mà đi đâu. Hơn thế nữa, khi người chơi chiến đấu với cô dâu bất đắc dĩ này sẽ được khuyến mãi thêm một lò người thân của nó từ phía sau chạy lên. Bởi vậy cho nên là bất chấp quá khứ trước khi biến thành zombie có bi kịch tới mấy thì chúng ta vẫn phải cho bọn này về với hư không luôn, méo có lằng nhằng. Nếu sau khi tiễn witch chầu trời mà bạn cảm thấy tội lỗi hay có chút rấm đứt ở trong lòng thì hãy cứ nghĩ như này: ở trần thế chàng và nàng không thể đoàn tụ thì thôi, hãy để phát súng này hóa kiếp cho hai người trọn vẹn một lễ cưới trên thiên đàng luôn đi. Mà đó là trong trường hợp cả hai cùng là người tốt đó nha, cùng được lên thiên đàng với nhau. Còn trong trường hợp này chẳng may chú rể lúc còn sống có cấu kết gian dương đại đạo buôn lậu vũ khí để bà già xuống biển và cưỡng gian một con heo rồi bị đày xuống địa ngục thì ca này người phóng sanh chúng tôi không chịu trách nhiệm, không chịu trách nhiệm. Người chơi Zombie U. Zombie U thực tế là một game khá là hay về đề tài sát sống, chỉ tiếc là có thể do nó ra mắt không được đúng thời điểm cho lắm, hoặc là do chính cái hệ máy Wii U sida nên chẳng thể nào nổi tiếng được. Trong Zombie U có một cơ chế cực kỳ hay, đó là nếu người chơi bị hạ gục ở một địa điểm nào đó trong game thì toàn bộ đồ đạc mà bạn đang sở hữu sẽ mất luôn. Nếu như bạn muốn lấy lại thì phải đến đúng cái chỗ vừa chết đó để lấy. Điểm độc đáo ở đây là cái xác cũ của chính mình sẽ bị biến thành zombie khi mà bạn quay trở lại đó. Nói một cách hài hước thì bạn đang tự giết chính mình để lấy đồ từ chính mình. Hài hước ghê. Còn nói về một cách điện ảnh thì bạn sẽ xuyên không từ một chiều thời gian khác để tiêu diệt chính bản thể zombie khác của mình từ quá khứ. Cơ chế roguelike này khiến cho Zombie U được khen ngợi rất là nhiều, vì gần như ở thời điểm ra mắt, không có thể loại game zombie nào sở hữu tính năng quá đáng như vậy. Việc bạn có thể chết vĩnh viễn và mất đồ đã đủ khổ cực lắm rồi, nhưng việc phải chạy mấy cây số ở trong game để tìm được chính cái xác đó lại là một câu chuyện khác ha. Thật ra thì việc tìm lại đồ của chính bản thân ở trong game cũng không phải là thứ hiếm gặp gì. Đơn cử như trong Dark Souls và Bloodborne cũng có cơ chế này, nhưng cái việc nhặt lại đồ từ cái xác của chính mình khi nó đang di động và biết cắn như chó dại thì chưa biết thế nào mà lần đâu. Thành ra người chơi trong Zombie U sẽ ở trong một trạng thái tâm lý khá là kỳ lạ. Có lẽ chẳng cái game nào mà chúng ta lại hăng hái để giết chính mình như vậy. Chưa kể là vốn dĩ khi bạn chết và sống lại trong lớp zombie thì nó đã là một bi kịch. Nhưng ngay sau đó thì một thằng điên khác giống mình với khí thế hừng hực xông đến và tìm giết
chính bản thân cũ của nó thì cũng đúng là hơi bị dị dạng. Nếu như Zombie U có 2 góc nhìn và cho phép người chơi chuyển đổi giữa lúc người và zombie á, thì một tôi dám cá là chúng ta sẽ bị loạn óc mất thôi. Steve Burnside, Resident Evil Code Veronica. Dù chỉ xuất hiện đúng có một lần trong Resident Evil Code Veronica, nhưng Steve Burnside được khá nhiều người quan tâm đến chỉ vì chàng phi công trẻ này suýt nữa thì xử được em gái quốc dân Claire Redfield với một câu chuyện tình không kém phần lâm ly bi đát. Số là ông bố của Steve là thành viên của tổ chức Umbrella, nhưng vì hơi tham tiền nên ông đã mang bí mật công ty rao bán đấu giá công khai trên khắp cái thị trường chợ đen. Gia đình Burnside bị bắt ngay tại cuộc đấu giá, 2 cha con bị giải về đảo Rockford giam giữ trong khi mẹ của Steve thì bị giết. Vào lúc hòn đảo này bị tấn công bởi tổ chức đối chọi với Umbrella, nhà tù trở nên hỗn loạn vì sự bùng phát của zombie nên cả hai đã tìm được cơ hội vượt ngục, nhưng không may lại bị lạc mất nhau. Steve lạc mất cha mình và chưa nghĩ ra cách nào để thoát thân thì bất ngờ gặp Claire. Sau màn chào hỏi kém thân thiện đúng kiểu vừa thấy đã yêu, nhưng Steve vẫn đủ tỉnh táo để giữ lại liêm sĩ của bản thân để phối hợp với cô nhằm tìm cách thoát khỏi hòn đảo. Trong lúc chạy trốn, cả hai không may bị mụ trùm cuối Alexa Ashford bắt giữ. Claire thoát được nhưng Steve thì méo. Và cũng vì số nhỏ quá mà Steve bị ả trùm cuối team Veracity Veronica vào người. Khi đối mặt với tình đầu của mình, những tưởng Steve sẽ lấy mạng Claire Redfield bằng cây búa khổng lồ, nhưng vào thời điểm nguy cấp nhất, ý chí mạnh mẽ của anh ta đã chống lại virus. Steve hy sinh bản thân để cứu mạng Claire khỏi đám xúc tu chết chóc của Alexia và chết sau khi thổ lộ tình yêu với cô. Claire. Như đã biết, còn nếu chưa biết thì xem lại video về Claire của Mọc Tui dưới phần bình luận nha. Thì mặc dù là waifu quốc dân của 500 anh em game thủ, thế nhưng Claire Redfield vẫn đơn thân lẻ bóng suốt 35 năm qua. Thậm chí thân xác của Steve Burnside còn bị Albert Wesker mang về cắt thằng tình miếng từng miếng để chiết xuất Veracity Veronica. Thật đáng buồn, bởi đây là lần Claire có triển vọng thoát kiếp FA nhất trong toàn bộ series, nhưng cuối cùng vẫn không tránh khỏi cái kết kẻ còn người mất. Xét về mặt thẩm mỹ thì Mọc Tui thấy Steve thậm chí còn ngon dai hơn Leon, khẩu vị cũng bình thường hơn, mắt cũng tin tưởng hơn khi nhận ra trước mặt mình là thiếu nữ xinh xắn để mà đâm đầu vào. Còn Leon thì cứ leo theo cái chiếc máy bay váy đỏ như một con thiêu thân, rồi rốt cuộc xôi thì hỏng mà bỏng cũng không. Tôi thì dù là chết không toàn thây nhưng cũng đành an ủi Steve Burnside rằng chết vì gái là cái chết rất tê tái. RIP bro. Brad Garrison's Dead Rising. Các cụ có câu bạn tốt thường khó tìm. Điều này vốn dĩ đã khó và trong đại dịch sát sống thì nó lại càng khó hơn nữa. Thế nhưng trong Dead Rising, nhân vật chính Frank West của chúng ta đã tìm được một người bạn tốt đúng nghĩa, đó là Brad Garrison, một thành viên của đội trật tự trị an Homeland Security. Brad gần như bảo vệ nhân vật chính thoát khỏi hiểm nguy, đưa anh ta đến khu vực an toàn và xung phong làm các nhiệm vụ nguy hiểm, nhưng lại bị ánh hào quang của nhân vật chính cướp lấy hết vinh quang để cuối cùng chết tức tưởi. Cụ thể là vào cuối game, khi Brad đuổi theo trùm cuối để cho Frank tìm cách phá bom, thì Brad bị tên trùm cuối là Carlito Keys, kẻ gây ra đại dịch zombie, đâm một dao sau màn đấu súng nghẹt thở. Carlito đẩy Brad vào một hầm kín đầy bọn xác sống. Lúc này anh nhận ra là ôi dồi ôi, mình tàn đời con mẹ nó rồi. Khốn khổ thay là người chơi có thể trở về khu vực này để tìm gặp lại Brad khi đã bị biến thành zombie. Và đau lòng hơn nữa là số phận của Brad còn tệ hơn nhân vật Marvin trong Resident Evil khi 99% là bị thằng cu em mà mình đã bảo vệ gần như suốt game chụp hình lưu niệm trong lốt zombie vốn không có gì hay ho cho lắm, và kết liễu bằng một nốt nhạc bằng đủ mọi hình thức như súng, cưa máy hay bằng đủ thứ hầm bà lằng khác chỉ có trong Dead Rising. Vì cũng giống như nhân vật Marvin, khi bạn chụp hình Brad trong hình dạng zombie, người chơi sẽ được thành tích Snapshot B. Và tôi cam đoan là sau khi đã chụp hình xong thì đa phần người chơi sẽ xử lý luôn cái ông anh tốt bụng này. Vì ngày hôm mưa em đưa anh chiếc ố, nên thôi để em tiễn anh đoạn cuối, chứ để bộ nhá của anh mà cắn nhẹ vô em á, thì không vui tẹo nào. Thôi chụp chung tấm hình nha, trước khi em cưa anh làm đôi.
Thế đấy, ông bà ta thường có câu người tốt thường đoán mệnh, còn trong trường hợp này thì là zombie tốt cũng không có số phận tốt đẹp gì cho Cam. Red King, The Last of Us 2. Red King hay còn gọi là vua chuột, một hiện tượng có thật ở ngoài đời chứ không đùa đâu nha. Khi nó chỉ là những con chuột dính lại với nhau ở phần đuôi. Chúng có thể bị như vậy do bẩm sinh, nhưng cũng có thể là do khi được sinh ra đã bị máu hay là các chất nhầy, chất thải làm cho dính chặt vào nhau. Số lượng chuột bị dính vào nhau dao động từ một ít cho đến tận 30 con. Ở trong dân gian, hiện tượng này được xem là một điềm gỡ, nhất là khi nó liên quan đến dịch bệnh. Trong The Last of Us 2, Red King là con zombie có thể coi là mạnh nhất ở trong game. Cũng giống như định nghĩa về vua chuột như đã nói lúc nãy, thì cái con quái vật này chính xác là một mớ hỗn độn bao gồm rất là nhiều xác người bị nhiễm bệnh gộp chung lại với nhau. Nếu nhìn hoàn cảnh ra đời của Red King thì bạn sẽ cảm thấy cái mớ hầm bà lằng kia khổ sở như thế nào để có thể nhảy ra và hù người chơi. Nguồn gốc của Red King bắt đầu khi đại dịch trong game nổ ra và bệnh viện ở thành phố Seattle, nơi vua chuột ra đời, là chỗ tiếp nhận của các ca nhiễm đầu tiên. Và lúc bấy giờ, tôi nghĩ nó cũng giống như người bệnh nhân F0 đầu tiên nhiễm Covid vậy. Các bác sĩ không biết đó là cái căn bệnh gì, nên tình trạng lây nhiễm diễn ra cực kỳ là nhanh. Đồng thời do thiếu thốn các thiết bị cộng thêm bạo loạn nữa, nên tất cả các bệnh nhân lúc đó đã bị bỏ mặt dưới tầng hầm chờ chết. Thậm chí về sau, khi số ca nhiễm bệnh chuyển thành infected nhiều thì cả khu vực tầng hầm bệnh viện đã bị niêm phong vĩnh viễn. Và với thế giới hậu tận thế thì cũng chẳng có ma nào thèm quan tâm dưới đó giờ có gì mà né nó như né tà vậy. Hãy thử nghĩ về việc bạn là người cuối cùng biến thành nhóm lây nhiễm, trong tình trạng tất cả những người xung quanh mình bắt đầu mọc nấm vặn thịt lẫn nhau trong một cái khu bị đóng kín mít. Tình hình vẫn tồi tệ hơn vì sau một thời gian đám infected này bắt đầu phát triển mạnh hơn. Trong một cái không gian kín mít như vậy thì nấm mọc cứ gọi là ầm ầm để trở thành một cái kén khổng lồ. Red King là thành phẩm của 6-7 con infected bị bào tử nấm kéo lại với nhau và kết dính trong khoảng từ 20 tới 25 năm, với các cá thể vẫn còn hoạt động độc lập. Việc bị nhiễm nấm và biến thành infected đã tệ lắm rồi, nhưng mọi thứ còn thảm họa hơn khi cái xác của bạn bị biến thành một phần của Red King vì bị dính chặt với 6-7 đứa khác nữa. Có câu chết không nhắm mắt là chính xác 100% trong cái trường hợp này, vì ngay cả khi trở thành zombie ở trong game thì bạn cũng không được tự do nữa. Chưa kể ngoại hình thì xấu xí đừng hỏi. Không lạ khi Red King chỉ xuất hiện đúng một lần trong game, vì quá trình tạo ra nó vừa tốn công mà là phiền phức kinh khủng. Thật may vì mọt tôi cũng không muốn gặp lại nó lần thứ hai. Trời ơi. Ninja Samejon Dead Island. Chúc lại video với anh em bằng một nhân vật bị biến thành zombie, vừa thư giãn và cũng vừa oái oăm. Cụ thể là trong Dead Island có một easter egg nho nhỏ cho các huynh đệ đồng dâm. Nếu vào khu vực bungalow của khách sạn và tìm vào căn nhà số 4 thì người chơi sẽ tìm thấy một nữ zombie trong tình trạng thiếu vải toàn thân. Tai thì bị còng ở trên giường, có nhiều máy quay đặt xung quanh giường và máy phát nhạc thì đang để ở những đoạn nhạc khá là mây mưa ướt át. Hãy bớt tưởng tượng đi, vì nó đúng như những gì bạn nghĩ đấy. Cặp đôi này, trong phòng còn có một con zombie nam nữa, chắc là đang chuẩn bị hành sự thì bị biến thành zombie. Trời, cái trường hợp này là thời tới cản không kịp đó anh em, thời của zombie. Ta nói tắm rửa sạch sẽ nằm nghiêng ráo nước, đồ khe, đồ ren, máy quay set sẵn, tưởng chừng là chúng ta sẽ có những thước phim tài liệu hay ho ướt nhẹp rồi. Nhưng mà ai ngờ, đó cũng là khoảnh khắc cuối đời, bị biến thành zombie mà trong tư thế sexy. Mà cái điều quan trọng nữa là chưa cắn được anh trai nào, ta nói nó cay bột ớt rắc đều luôn đó quý vị. Này thì tru tréo này, này thì ăn một cậy này. Dù bạn có tiêu diệt cô nàng gợi cảm này bao nhiêu lần thì cô ấy cũng sẽ respawn lại mà thôi. Mà tôi cam đoan chắc là anh em lâu lâu sẽ trở lại nơi này để xem cô em này còn sống không, để mà lem nữa nhỉ. Người ta nói trời đánh tránh bữa ăn, còn ở đây thì trong lúc đang hành sự mà bị biến thành xác sống thì cảm giác nó như thế nào nhỉ? Tôi xin dành lại cảm giác tưởng tượng này cho anh em nha. Chứ còn tôi thì không dám nghĩ tới. Vì đây là một easter egg nên cũng không có quá nhiều thông tin về nhân vật này, chỉ biết là cô ta có tên là Ninja Samejon.
Nếu đồng râm nào ở đây có nghiên cứu nhiều tài liệu học tập đến từ châu Âu với châu Mỹ thì có thể sẽ thấy cái tên này nó khá là quen thuộc, vì nó gần giống với cái tên của nữ diễn viên huyền thoại Jenna Jameson trong ngành công nghiệp phim người lớn của Mỹ. Jenna Jameson được mệnh danh là nghệ sĩ giải trí dành cho người lớn nổi tiếng nhất thế giới và nữ hoàng của tình dục. Dù đã giải nghệ, nhưng Jenna là một tượng đài mà cho đến hiện nay có rất ít diễn viên nào vượt qua được. Thông tin tí ti cho anh em biết vậy thôi. Hãy nhớ để hai tay lên bàn vào lúc này nha. Có gì xem xong video của Mọt tôi rồi thì hãy vào Google cũng không muộn. Xong, các vị đại hiệp thấy video này như thế nào? Hãy cho Mọt tôi một like và một share nha. Thêm một subscribe nữa. Nếu các vị đại hiệp muốn biết thêm về nhân vật nào nữa thì có thể để vào phần bình luận phía dưới đó nha. Biết đâu Mọt tôi sẽ nghiên cứu và làm tiếp phần 2 thì sao? Còn bây giờ xin tạm biệt và hẹn gặp lại các đồng râm.